Bạn đã bao giờ ngồi nhìn màn hình giao dịch và đột nhiên thấy toàn bộ tab lệnh của mình chuyển đỏ rực chưa? Cảm giác lúc đó chắc hẳn là tim đập nhanh hơn, tay chân run và bạn đang tự hỏi rằng chuyện gì đang xảy ra với tài khoản của mình. Thực ra đó không phải là lỗi của nền tảng, mà đó chính là Margin Call, tín hiệu cảnh báo sớm mà Xnet gửi đến bạn. Nhiều trader mới thường xem nó như là một bản án tử. Nhưng với trader có nhiều kinh nghiệm thì Margin Call giống như một hồi chuông báo cháy. Nó không đóng lệnh của bạn ngay lập tức, nhưng nó nhắc nhở rằng hãy hành động đi vì tài khoản của bạn đang gặp nguy hiểm. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích thật kỹ Margin Call thực chất là gì và khi nào tín hiệu này được Xnet kích hoạt. Và quan trọng nhất là 3 hành động sống còn khi mà bạn cần phải thực hiện ngay khi mà nhận cảnh báo này nhé. Đây là channel X-Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X-Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X-Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X-Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X-Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X-Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Để không bị hoang mang khi mà Margin Call xuất hiện thì trước hết bạn phải hiểu rõ được ngôn ngữ mà nền tảng nói chuyện với bạn, những khái niệm cốt lõi nhất. Đầu tiên là equity, vốn chủ sở hữu. Đây chính là giá trị thực tại mọi thời điểm trong tài khoản của bạn. Nó bằng số dư ban đầu cộng hoặc trừ đi lời lỗ thả nổi. Equity thay đổi từng giây theo biến động của thị trường. Margin là ký quỹ đã sử dụng, số tiền bạn phải đặt cọc để duy trì những lệnh đang mở. Càng nhiều lệnh được mở thì margin sẽ càng lớn. Margin level là cấp độ ký quỹ phần trăm, đó chính là thước đo tài khoản của chính bạn. Và công thức tính của nó thì rất đơn giản thôi. Margin level sẽ bằng equity chia cho margin và nhân với 100%. Mình ví dụ nhé. Nếu như bạn có equity 2.000 và đang dùng margin là 200 đô thì margin level sẽ bằng 2.000 chia cho 200 nhân với 100% thì sẽ bằng 1.000%. Đây là một trạng thái cực kỳ an toàn. Nhưng mà ngược lại, nếu như equity chỉ còn 500 và margin vẫn là 200 thì margin level sẽ bằng 500 chia 200 và nhân với 100% thì sẽ bằng 250%. Lúc này thì khoảng cách đến mức nguy hiểm đã rút ngắn đáng kể. Bạn có thể hình dung rằng margin level giống như con số chỉ số huyết áp cơ thể của mình. Khi mà cao và ổn định thì bạn khỏe mạnh, nhưng khi giảm xuống quá thấp thì đó chính là cơ thể sắp ngất xỉu. Và margin call chính là lời cảnh báo cẩn thận, huyết áp của bạn đang chạm ngưỡng nguy hiểm. Vậy thì khi nào margin call sẽ xuất hiện trên Xnet? Trên phần lớn các loại tài khoản của Xnet thì margin call được kích hoạt ở mức 60%. Đây chính là con số mà bạn cần nhớ thật kỹ. Khi margin level của bạn tụt xuống dưới 60% thì nền tảng sẽ bật tín hiệu cảnh báo. Lúc này trên giao dịch của MT4 và MT5 sẽ chuyển sang màu đỏ nổi bật. Nếu như bạn đang bật âm thanh cảnh báo thì có thể sẽ nghe tiếng chuông báo vang lên. Ý nghĩa của nó là Xnet đang gọi cho bạn. Tài khoản của bạn không còn đủ khả năng gánh thêm rủi ro và hãy hành động trước khi mà quá muộn. Điều quan trọng nhất cần nhấn mạnh ở giai đoạn này là ở giai đoạn này chưa có lệnh nào bị đóng. Đây chỉ là lời nhắc nhở cho bạn cơ hội để xử lý tình huống. Và rất nhiều trader nhầm lẫn giữa margin call và stop out. Ở video trước thì mình đã chia sẻ về stop out là gì rồi và bạn cần phải phân biệt rõ rằng margin call là cảnh báo, nó chỉ xuất hiện ở mức 60% và stop out là hành động bắt buộc, thường ở mức 0% tùy vào loại tài khoản. Khi đó thì hệ thống sẽ tự động đóng lệnh thua lỗ lớn nhất cho đến khi tài khoản của bạn trở lại cân bằng. Một điểm đáng lưu ý nữa là khi margin call xuất hiện thì tâm lý của nhiều trader thường dao động mạnh, có người hoảng loạn đóng toàn bộ lệnh và có người lại vội vã nạp thêm tiền và không có tính toán. Cả hai trạng thái này đều rất là nguy hiểm và cách tốt nhất là hãy hiểu tình huống, giữ bình tĩnh và đưa ra quyết định dựa trên chiến lược, không dựa trên cảm xúc của mình. Phần 3 thì chúng ta sẽ cùng xem 3 hành động sống còn khi mà margin call. Khi mà tín hiệu đó xuất hiện, bạn nên làm gì? Có 3 lựa chọn rất là rõ ràng. Hành động đầu tiên là nạp thêm tiền, tăng equity. Đây chính là cách trực tiếp và nhanh nhất để cứu tài khoản của bạn. Khi mà bạn nạp thêm tiền thì equity sẽ tăng, công thức margin level cũng sẽ cải thiện. Nhưng mà cần lưu ý rằng nạp tiền chỉ là giải pháp ngắn hạn và ngay lập tức. Nếu như khối lượng lệnh của bạn mở quá lớn so với vốn thì sớm muộn gì bạn cũng sẽ gặp lại margin call. Vì vậy hãy xem việc nạp tiền như là một biện pháp cấp cứu, đồng thời xem lại chiến lược quản lý vốn lâu dài của mình nhé. Còn hành động thứ hai chính là đóng bớt lệnh và giảm margin. Nếu như không thể nạp tiền thêm thì đây là lựa chọn bắt buộc. Hãy đánh giá lại danh mục bạn đang nợ ở lệnh nào đang lỗ nhiều nhất, đóng lại để giải phóng margin, lệnh nào không còn tiềm năng hoặc là đi ngược xu hướng thì hãy cắt bỏ nó đi. Khi mà bạn giảm margin thì tỷ lệ margin level sẽ tự động tăng lên, kéo tài khoản trở về vùng an toàn. Đây cũng chính là cái cách mà trader chuyên nghiệp vẫn thường làm để bảo vệ tài khoản trong những giai đoạn biến động mạnh.
Hành động thứ ba là không làm gì hết nhưng phải hiểu rõ được hậu quả của nó. Có những trader chọn cách đứng yên và hy vọng thị trường sẽ đảo chiều, nhưng đây là quyết định đầy rủi ro. Vì nếu như thị trường tiếp tục đi ngược thì margin level sẽ rơi xuống mức stop out. Khi đó thì hệ thống sẽ tự động đóng toàn bộ lệnh của bạn và bạn sẽ mất quyền kiểm soát tài khoản của mình. Hãy nhớ rằng không làm gì chính là đặt cược toàn bộ tài khoản vào may rủi, và may rủi thì chưa bao giờ là chiến lược bền vững trong trading cả. Margin call không phải là kẻ thù, nó giống như một người bạn đồng hành trung thực nhắc nhở bạn rằng tài khoản đang gặp rủi ro, và khi thấy cảnh báo này, bạn phải hành động ngay, dù là nạp thêm tiền, đóng bước lệnh hay là ít nhất điều chỉnh lại chiến lược giao dịch. Trading không chỉ là tìm điểm vào lệnh mà còn là nghệ thuật giữ tài khoản sống sót đủ lâu để có cơ hội thắng, và margin call chính là người nhắc nhở bạn về điều đó. Trên đây là toàn bộ nội dung chia sẻ của mình về chủ đề margin call. Nếu như bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức quan trọng trong thị trường Forex nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.